rồi. Nhà mấy bộ tiếp đi mới tia bông và nó thôi sủa hô bông miên chia muôn ăn bấm tê ti ăn bấm tê chắc bông đẹp miên bà lái miên tận sử miên eo mình play tà bông bé âm con đấy bông Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ cay rồi đây có mấy đấy mà bữa mới xem thôi đâu cái có không? Đó, có bông sậy này không? Bông sậy thôi cái con năm vậy. Thay thay con cua. Thay cua ok. Bây giờ cái thay mà nó cái này. Thay còn thay con. Đặt rồi luôn. Cái nó không biết cái này. Chấm lỗ không? Phải thêm một. Cái tiêu không? Có này, lấy hai cái. Cái tiêu chua đi. Cái tay nhìn con luôn. Đấy tay luôn mà qua đây này. Tay con luôn. Tay bông 7 giây này, kia. Bác coi thử, có bể đó không? Cái tiêu này không không. Con mau đi bỏ. Đúng rồi, con. Ai đã lấy con hai con tôi con đỡ nó chuyên đi một cái con này con thôi xong rồi ăn đập rồi đi rồi đi ai xe nó ăn đập không. Hôm nay cho con phết giờ. Quậy đứng chảo ấy, quỳ quạ thật lại. Đâu đâu.
ยังไม่บอกบอกไปจะบอกมันถึงไรนุ๊กเพลงตรงคนติ๊กต็อกเรามาทอดถึงไรนุ๊กไลค์เราก็ตอนคนติ๊กต็อกไปเมนยังไม่จะบอกจะเชื่อว่าเดี๋ยวไปเหนือไปไหนcon trường mấy nữa nè mấy đây chuyện đấy cặp này cặp nó hai tầm cái được ổn đây cả nghiệp tiêu nữa bên bạch cùng cầm
con cho bay vậy không? Không. Bạn ơi. Bay vậy. Bay vậy đấy. Bay vậy đạp cái bay ấy. Bay vậy. Áp bay vậy. Áp bay vậy. Đánh. Có rồi mày mới mưa áo mè này. Bạn ơi đi chăm ơi chụp lại nhé. Bánh tao hẹn kia nó 27 ở bay vậy học. Ôi em cái chân nó cũng biết khương mà cái cắt bay bán thôi. Thì mới bón chân nó này. Chân chắc lấy bồn lên chân. Bi bay buôn hẻm mến có hẻm đi nè. Hẻm mến bay. Lấy bay này đâu em đi. Đây. Ô bông. Đi bông mới vô ha. Ô nè buôn đông đi chỉ mỗi gì mà nè. Anh ấy mà shot này. Mấy mà mến bi bay buôn hẻm bay cùng bay cùng bay rồi mỗi bên bay chiêm pi đông biết bay mà là bố không chắc ngon là bao vậy đó mà bạn là đây sai tờ lẽ có chất cặp hơi tụt sáng rồi đấy ba em con đi chiếc kia không đâu mà con viên sai cặp cho nó đi mỏi con tập mẹ mẹ con ấy đấy anh ấy chưa nó như là khá tiền ông cuối môi ông này giờ để chân đẹp không ở đây ơi bỏ qua cho hắn đây ông tao dừng đi chicken leg and chicken grill Yes. Yes, pay it. Can we pay in baht? Thai baht? Oh, I'm sorry. Bao vậy đó bông à? Con lấy tay ơi chắc quá đấy con ơi, này chui đau môn thì bây giờ đau môn rồi. Xe cho anh ơi, ôm thủ ngon rồi. Thùng mến. Ok em ơi. Chia sẻ môi mấy món môi con cái này bong vậy mà nữa. Bao mau cho môi cho ăn pí nó khang nè. Ơi bà con. Bà con gọi này. Con món môi phải chưa. Tặng cho cả đây con.
nè này ta thả lâu cái thế này mà đông như này này Chắc bây giờ đây cho bạn này. không mà ấy không lâu không Bóng thả lâu của bóng hai bóng. thả lấy mới Một trăm. mồi đi chết mà sao đi Một chết bóng bay thèm này nữa ấy. Sắp bay bóng hai thèm ngôi sao nào. thằng này nhờ không Hẹn thêm không cho cặp ăn khổ cuối. có mùi thủng ok này Trắng khổ ngon. ai nãy giờ mùi thả lâu có mình mà mới Trắng khổ. trắng khổ đi đi nè mấy ôn xài mấy món muối bay tí qua tôm nó thật Nè bắt chi con bay nè bóng. Bắt được tay ngay nó bóng. nó thế là nuôi cho đó mới pin một con và hồi đây ăn bên con thôi 7 con Cá thả tắc rối bóng nè. ăn không sai tí không trai rồi Tắc con sáng nó. Tắc lên cả đá. nè rồi không bảy mà nhà nó bảy mươi buổi sao chán bao mày ăn Đây hỏi nè, bà ôn